lãnh đạo công ty thì cảm ơn sự có mặt đông đủ của tất cả mọi người ở đây cùng với tất cả các thành viên gia đình, và chúc mọi người có một kỳ nghỉ thật là vui vẻ và đầm ấm bên gia đình. Và sau kỳ nghỉ này chúng ta sẽ kết nối hơn, làm việc nó hăng say hơn.